Những cảnh quay sau đây được lấy từ các camera an ninh trên một con phố nào đó ở Philippines. Khi đó, một cô gái trẻ mặc áo đỏ đang đi trên đường được chú ý, bởi trước đó đã có điều không hay xảy ra với cô ấy. Và khi theo dõi, người ta đã nhìn thấy những điều kỳ lạ, giống như là một điểm báo trước sẽ có chuyện không hay xảy ra với người này. Xem nha. Ito sa may Maligayas lang dyan. Yan ang mabuti sa mga lang yung ang tanya. Yung glitch doon, masira yung CCTV natin. Yun na. Kasi kay Sanchez yung CCTV, bakit din yun? Wala yung ulo. Patingin ng bangka. Lúc bấy giờ hình ảnh cô gái trên camera bị lỗi theo một cách kỳ lạ. Nó luôn khiến cho cô gái mất đi phần đầu. Điều kỳ lạ đáng sợ này không chỉ xảy ra một lần, mà ở mọi góc quay khi cô gái đi qua, nó luôn xảy ra như vậy. Như bao người xem khác, mình cũng nghĩ do camera bị lỗi mà thôi, đâu có gì phải bàn luận ở đây. Nhưng sau khi xem và biết được những sự cố tưởng chừng như lỗi kỹ thuật kia lại có liên quan đến tâm linh. Đối với đa số người dân Philippines, nếu một người khi chụp ảnh mà bị mất đi phần đầu thì có nghĩa là người đó sẽ sớm về thế giới bên kia. Điều đó vẫn chưa đủ rõ người, vì chỉ ít phút sau, điều không may này xảy đến với cô gái đó. Ayun no, bilis. Ayun, nawala ng pera. Một chiếc xe bus không rõ nguyên nhân vì sao mất lái, giữ nguyên tốc độ lao thẳng về phía cô gái áo đỏ kia. Và sau vụ tai nạn, cô gái trẻ đó không qua khỏi. Bây giờ thì bạn đã biết vì sao người ta chỉ chú ý đến cô gái này. Nhưng có những chi tiết không ngờ khi họ điều tra đã thể hiện thông qua camera như vậy. Một anh chàng có tên là Kadavi vừa mới thuê một ngôi nhà đầy đủ tiện nghi. Nhưng không lâu sau khi chuyển đến, anh ta đã nhanh chóng có được những trải nghiệm không mong muốn. Nào là những tiếng động lạ vang ra lúc nửa đêm, và đáng sợ nhất là cái đàn piano trong phòng khách. Nó có điều gì đó không bình thường đang xảy ra. Gần đây khi đang ngủ, Kadavi đã bị đánh thức bởi những tiếng đàn vang ra trong đêm vắng. Who's there? Vì muốn biết chính xác chuyện gì đang xảy ra với cây đàn, anh ta đã nằm lại trên ghế sofa ở phòng khách để tìm ra nguyên nhân. Nhưng một lần nữa tim của Kadavi đập dồn dập hơn khi mắt anh ta nhìn thấy điều quái gở này. Dude, what? Không thể tin được cái ghế gần cây đàn đã tự nó di chuyển. Ngay khi nhìn thấy cảnh tượng quái dị, anh ta đã sốc và quyết định sẽ ngủ nhờ nhà người bạn. Nhưng ngay khi Kadavi bước ra khỏi nhà, bên trong liền xảy ra những điều kỳ lạ này. Không thể giải thích vì sao cái tivi và đàn trong nhà lại có thể tự bật tắt mà quái như vậy. Vì biết mình đã chạm trán với những điều gì, nên sau khi chứng kiến những sự kiện huyền bí này, anh ta đã dọn ra khỏi ngôi nhà ghê rợn đó để có thể nhanh chóng kết thúc những chuỗi ngày đen tối.
Một người đàn ông có tên là Alex đã có chia sẻ một cảnh quay được lấy từ camera an ninh bên trong một nhà kho nơi anh đang làm việc, và cho biết khi làm việc ở đây anh luôn có cảm giác rất là nó hoàn toàn khác so với ở nhà, như thể có ai đó đang núp trong bóng tối và theo dõi anh ta vậy. Ban đầu mọi chuyện đều được anh lý giải rằng do mình đa nghi và có phần mê tín nên sinh ra những cảm giác như vậy. Nhưng vào một đêm khi vô tình kiểm tra lại những cảnh quay từ camera an ninh, Alex mới tin rằng những cảm giác rờn rợn kia là hoàn toàn có thật, vì cảnh quay sau đây là bằng chứng. Mình đoán bạn sẽ để ý cánh cửa hơn là cái bóng này. Và cũng có lẽ cái bóng là nguyên nhân của sự di chuyển kỳ lạ của cái cửa. Alex nói anh hoàn toàn tin vào những gì đang xảy ra trên camera, bởi khi cái bóng ma quái di chuyển lại gần cái cửa, giống như nó đã tác động trực tiếp khiến cho cái cửa khép lại như vậy. Anh ta còn cho biết thêm cánh cửa kia đã rất cũ và nặng, nên việc nó tự đóng lại là không thể. Phải có một lực đủ mạnh tác động mới có thể làm cho cánh cửa đóng lại được. Nhưng lực đó từ đâu ra? Chính là do cái bóng bí ẩn này. Một người dùng TikTok có tên là Celtic cho biết hiện anh đang làm việc bên trong một khách sạn cũ ở Arizona. Vào một đêm, người đồng nghiệp đã cho anh xem một điều kỳ lạ đã từng xảy ra bên trong một trong những căn phòng trên lầu 2. What the Nah. Yeah, cause let me hit it now. And then Yeah. Shut up. Bro. Không rõ đó có thể là gì, giống như một luồng hơi đang di chuyển dưới lớp chăn giày, cho đến khi người đồng nghiệp của Celtic dùng tay tác động vào thứ đó, nó biến mất. Người đồng nghiệp nói rằng hiện tượng lạ đó không biến mất hoàn toàn. Mỗi lần thay ga giường, hiện tượng lạ sẽ xuất hiện trở lại. Một số người xem nói rằng họ không sợ khi nhìn thấy thứ kỳ lạ di chuyển dưới lớp chăn kia. Họ chỉ sợ những vết bẩn này thôi. En el asentamiento humano Santo Domingo, la furia del agua invadió las escaleras, poniendo en riesgo la vida de los vecinos. Desde el asentamiento humano Santo Domingo, Comité 6, mira la escalera, ¿cómo podría bajar aquí una persona, un anciano? Los niños, ¿cómo podrían bajar? Mira, persona, un anciano. Los niños, ¿cómo podrían bajar? Mira.